Bạn ơi thơ và nhạc là linh hồn nghệ thuật, đem tình thương chảy rộng khắp muôn phương. Bạn và tôi là nghệ sĩ bước chung đường, tình cảm đó muôn đời luôn bất diệt. Tôi lớn lên trên vùng đất thủ thiêng, ven sông bên sông nghèo có những mái lá đơn sơ, đóng căn nhà nhỏ bé. Tuổi mới 12, tôi đã tập tành mua gánh bán bình để sớm hôm giúp đỡ cho gia đình. Với đôi gánh trên vai, tôi đặng để đây bước mỗi đã làm cho tôi chương dân đồng lòng, đó rồi xin phép mẹ cha để theo nghề ca hát. Nhớ các anh các chị xót thương nên chỉ bảo tận tâm gạo chở nước sống, ăn quán ngủ đình, cho đến một ngày và ơn nghiệp của cô gái nghèo với bao ước mơ. Khi bức màn nhung từ cảm ơn mami.